Cháu chào bác. Thôi cháu lớn rồi mà. Thôi cháu lớn rồi. Cháu lớn rồi phải gấp đôi chừng này sao đủ hả bác? Năm mới luôn bình an. Mẹ nấu bánh trưng xanh là gió khẽ đầy đưa một tiếng múa năm vàng cùng trên cùng trên thức. Về quê ăn Tết nè anh em ơi. Anh ba anh tư đi với tôi mà về quê ăn Tết ở nơi đây nhộn nhịp lắm là cái. Chị ơi! Hả? Đi chơi không? Đợi anh một tí. Ok. Ô! Hết tiền à? Không chơi đâu. Chắc cưỡi ngựa đi uống bia chứ lái xe uống hỏng say cũng phạt liền. Bèo như tôi tiên có mấy đồng về mà điều luật giao thông thư thách tôi đau lòng hông. Anh em ơi đã đi nhậu đừng lái xe, uống mấy ly ta bốc hơi hai chiều nè. Giờ gặp nhau ta cứ uống chè là xuân đã đến rồi, gieo rắc ngàn hồn hoa xuống đời. Vui trong bình minh, muôn loài chim hót vang mọi nơi. Đem trong tiếng cười cho kiếp người. Nhớ xưa còn nói nhau lúc mình giàu, hai ta có nhà lầu và thêm xe hơi có đủ tất cả màu. Chiếc xe cùi bắp bê bánh ngoài đường, hai ta thấy bình thường. Dù mồ hôi tuôn rơi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Con này nhát hàng gái nhá. Con giảm ga về số. Thấy cơ động, con đá số tăng ga. Tới số 3, con rời xa nhân thế. Tới số 4, con trốn khỏi nhân gian. Tới số 5, con nằm nơi chín suối. Một năm mới luôn bình an, mẹ nấu bánh trưng xanh, là gió khẽ đầy đưa một tiếng mùa lâm vàng cùng trên cùng trên thích thức. Bà dẫn em đi dạo mắt đồ nhà nhà hạnh phúc đón xuân vừa sang, đón thêm bao điều bình an, chúc nhau không phiền lo, gia đình luôn ấm no, chúc nhau nhiều điều mới, trái tim yêu thật nồng say vui sung vỡ. Một rừng hoa mai nở, một bầy chim én đưa tin, Chúa xuân giáng trần thật xinh. Năm rồi em trăng gầy, năm này em mới tròn trăng. Să vă cânt o piesă din la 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 la. Đây hộ phát này thằng kia, em mày có gì sai? Đâu có sai đâu, tao lại cho một tát. Định đánh con tôi à? Con của mỗi bà. Việc nhà thì không thèm lo, cả ngày chỉ mắng chửi nó. Rồi thì nhảy vào đây solo. Một hai em muốn bước lên Sài Gòn, vì em đã nghe câu chuyện vài người trong sóng nói em sao xinh đẹp, sao ở quê làm gì, làm em cứ thêm những mơ mộng. Em muốn cách xa nơi này, bỏ lại anh với tiếng yêu không. Hy vọng một năm mới luôn bình an, mẹ nấu bánh trưng xanh, là gió khẽ đầy đưa một tiếng mùa lâm vàng cùng trên cùng trên thức về. Tết đến ngày đầu ngõ, Tết đến bên hiên nhà, Tết qua nồi bánh trưng, mẹ và bé đang ngồi trông. Tết theo mẹ lấy cúng, theo bố chúc ông bà, to sẽ rộng mùa lòng thật là thích. Về quê ăn Tết nè anh em ơi. Anh ba anh tư đi với con là về quê ăn Tết ở nơi đây. Nhộn nhịp lắm là cái Tết ở miền Tây. Thăm quê ngoại thì chị hay đang nấu ăn, cùng chúng ta thì cắt lá tư tư giờ. Chơi nó chơi chẳng ta ai chân đi. Chơi sư chơi sư hạ bi. Chơi lắm thơ sư hạ bi.
cái chim này hay cho lớn nha. Ngoan bạn nha. Một cái lớn rồi chứ không tuổi nha. No. Không đây, không tuổi, không tuổi luôn. Ngồi xuống một tuổi, ngồi xuống một tuổi, ngồi xuống một tuổi, ngồi xuống một tuổi. Đây, đây chúng đấy. Chúc mừng năm mới nha, bác một tuổi nha. Kim chi hay cho lớn nha, con gái nào bác một tuổi. Rồi, giỏi nào. Nào, cả đây. Còn hai tờ này sẽ cả chọn tờ nào? 500 nghìn đâu? Rồi, giỏi. 50 nghìn đâu? Rồi, giỏi. Tất cả thích tờ nào? Mừng tuổi. Rồi, giỏi lắm. Đây, mừng tuổi. Mừng tuổi này. Một cái, mừng tuổi đây. Không lấy à? Đây, mừng tuổi. Về nhà ăn Tết cùng mẹ cha. Vừa về đã thấy mẹ chạy ra. Ơ, người yêu đâu? Con làm gì có gấu? Mẹ còn chưa hỏi thăm thằng con. Bạn mày mấy đứa vợ chồng son, chưa lập nghiệp lớn, yêu gì không biết. Ơ cái thằng đấy. Mày hai mấy xuân ở lon rồi con. Nào lại đây các cô mừng tuổi cho nào. Ôi xạ ơi, ôi cháu lớn rồi cô. Ôi thôi cháu lớn rồi cô. Cô đừng làm thế, cháu ngại quá. Ôi thôi cháu lớn rồi ạ. Ôi thôi cô, cháu lớn rồi cô. Ôi. Cảm ơn mọi người đã xem hết video của mình. Mọi người hãy ấn like, subscribe, nhấn vào chuông đăng ký để nhận được thông báo video tiếp theo nhé. Bye bye.